bạn đến với kênh của Ni. Ni rất vui khi được gặp lại bạn trong video hôm nay. Hôm nay Ni chia sẻ mẫu móc mới của Ni cho Bully. Đây là đề xuất của một bạn đã gửi đến và hôm nay Ni đã hoàn thành xong video để gửi tặng đến các bạn rồi. Ni hy vọng là các bạn sẽ thích mẫu móc này. Và chó Bully này với tư thế là ngồi và đầu có thể quay được tất cả mọi hướng. Bạn sử dụng loại len tùy thích và màu len cũng tùy ý các bạn nha. Bạn có thể thay đổi màu len tùy ý nha. Trong video thì Ni sử dụng loại len này. Mình cần một ít màu trắng và chủ yếu là màu nâu nhạt. Đây là tên loại len mà Ni đã sử dụng. Kích cỡ sợi len này là 2 mm và đầu kim là 2.0. Bạn sử dụng loại len nào cũng được nha. Bạn có thể sử dụng màu đen và màu trắng hoặc bất cứ màu nào mà bạn thích nha. Ni cảm ơn các bạn đã yêu thương, like và đăng ký kênh cho Ni. Ni chúc bạn có một sản phẩm đẹp. Chúc bạn luôn vui vẻ, hạnh phúc và bình an nha. Đầu tiên là mình sử dụng len màu trắng. Hàng thứ nhất có một vòng tròn ma thuật 6 mũi đơn. Mũi đơn thứ nhất. Mũi đơn thứ hai. 3 4 5 6. Mình rút cái sợi dây ngắn này để khép kín vòng tròn. Để kết thúc hàng thứ nhất, đi một mũi chườm nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng thứ nhất. Hàng thứ hai mình có 6 mũi tăng. Để bắt đầu hàng thứ hai, đi một bính nhỏ xíu. Mũi tăng là 2 mũi móc đơn cùng một chân. Mũi đầu tiên mình đâm kim vào đúng cái chân mà mình mới vừa đi mũi chườm. Móc 2 mũi đơn cùng một chân để tạo thành một mũi tăng. Một mũi đơn đi. Và mũi đơn thứ hai cũng cùng chân với mũi đơn trên. Mình đã có một mũi tăng. Mũi tăng thứ hai. Mũi tăng thứ ba. Mũi tăng thứ tư. Mũi tăng thứ năm. Mũi tăng thứ sáu. Đây đã móc xong 6 mũi tăng của hàng thứ hai. Để kết thúc hàng thứ hai cũng đi một mũi chườm nhỏ xíu vào chân đầu tiên của hàng thứ hai. Mình kéo căng cái sợi chỉ nè thì cái mũi chườm của mình nó sẽ nhỏ. Hàng thứ ba mình có một cụm 2 đơn và một tăng được lặp lại 4 lần. Để bắt đầu hàng thứ ba cũng lên một mũi bính nhỏ xíu. Mũi đầu tiên của hàng thứ ba mình cũng đâm kim vào đúng cái chân mà mình mới vừa đi mũi chườm.
Ni sử dụng cái sợi len khác màu để đánh dấu mũi đầu tiên của hàng nha. Mũi đầu tiên đâm kim vào đúng cái chân. Mình mới vừa đi mũi trượt, móc một mũi đơn, một đơn, và chân bên cạnh cũng một mũi đơn. Mình đã có 2 mũi đơn và tiếp tục là một mũi tăng. Mình có một cụm 2 mũi đơn và một mũi tăng này được lặp lại 4 lần. Đi đã có một lần rồi và bây giờ mình móc lần thứ hai, một đơn nè, 2 đơn nè, một tăng, lần thứ ba, một đơn, 2 đơn, một tăng, lần thứ tư, một đơn, 2 đơn và một tăng. Để kết thúc hàng thứ ba cũng đi một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng số 3. Hàng thứ 4, 5, 6 mỗi hàng có 16 mũi đơn. Để bắt đầu hàng thứ tư cũng đi lên một bính nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình đâm kim vào đúng cái chân. Mình mới vừa đi mũi trượt, móc một mũi đơn và các chân còn lại mình cũng móc mũi đơn. 16. Để kết thúc hàng thứ tư cũng đi một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng thứ tư. Hàng số 5, số 6 cũng lặp lại tương tự. Đi lên một bính nhỏ xíu và mũi đầu tiên đâm kim vào đúng cái chân mà mình mới vừa đi mũi trượt. Đây đã móc xong 6 hàng. Hàng thứ 7. Để bắt đầu hàng thứ 7 cũng đi một bính nhỏ xíu. Mũi đầu tiên của hàng thứ 7 cũng đâm kim vào đúng cái chân mà mình mới vừa đi mũi trượt. Móc một mũi đơn, chân bên cạnh, mũi đơn thứ hai, 3. Ni đã có 3 mũi đơn. Bây giờ mình đổi qua len màu. Rút hết sợi dây màu trắng nha. Tiếp theo mình có 4 mũi tăng. Một mũi tăng này, hai mũi tăng này, ba mũi tăng này. Mình kéo theo sợi len màu trắng qua để chuẩn bị đổi màu lên. Bốn mũi tăng. Bây giờ mình đổi qua 2 mũi tăng len màu trắng.
Kéo hết sợi dây màu nâu. Một mũi tăng. Kéo theo sợi len màu nâu qua để chuẩn bị đổi màu. 2 mũi tăng. Tiếp theo mình có 4 mũi tăng len màu nâu. Kéo hết sợi len màu trắng. Một mũi tăng. Hai. Ba. Kéo theo sợi len màu trắng để chuẩn bị đổi màu. 4. Cuối cùng mình có 3 mũi đơn màu trắng. Kéo hết sợi len màu nâu. 1, 2, 3. Kết thúc hàng số 7 cũng đi một mũi trượt vào chân đầu tiên của hàng số 7. Hàng số 8. Để bắt đầu hàng số 8 cũng đi một bính nhỏ xíu. Mũi đầu tiên của hàng số 8 cũng đi một cụm đâm kim vào đúng cái chân mà mình mới vừa đi mũi trượt. Móc một mũi đơn, chân bên cạnh mũi đơn thứ hai, chân bên cạnh. Mình kéo theo sợi len màu nâu để chuẩn bị đổi màu. Mình đã có 3 mũi đơn màu trắng. Tiếp theo mình đổi qua màu nâu. Tiếp theo mình có 4 tăng lên màu nâu, kéo hết sợi màu trắng. 1 tăng. 2 tăng. 3 tăng. 4 tăng. Ly đã móc xong 4 mũi tăng và tiếp tục có 3 mũi đơn. 1, 2. Mình kéo theo sợi len màu trắng để chuẩn bị đổi màu. 3. Mũi tiếp theo là mình có một mũi tăng 3, móc 3 mũi nửa kép cùng một chân. Một nè, một mũi nửa kép. Mũi nửa kép thứ hai cũng cùng chân với mũi nửa kép trên. Mũi nửa kép thứ ba cũng cùng chân với 2 mũi nửa kép trên. Mình đã có 3 mũi nửa kép cùng một chân. Tiếp theo là một mũi đơn. Kéo hết sợi len màu nâu. Ta có 2 mũi đơn len trắng. Kéo hết sợi màu trắng.
1. Và mũi tiếp theo mình cũng có tăng mũi, tăng 3 mũi nửa kép. Một mũi nửa kép này. Mũi thứ hai cũng cùng chân với mũi nửa kép trên. Mũi nửa kép thứ ba cũng cùng chân với 2 mũi trên. Mình đã có mũi tăng 3 mũi nửa kép và có 3 mũi đơn tiếp theo. 1 2 3 và 4 mũi tăng. Một mũi tăng này. 2 mũi tăng. 3 mũi tăng. Kéo theo sợi len màu trắng để chuẩn bị đổi màu. Bốn mũi tăng. Kéo hết sợi màu nâu. 3 mũi đơn màu trắng. 1 2 3. Để kết thúc hàng thứ 8 cũng đi một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng số 8. Hàng số 9, để bắt đầu hàng số 9 cũng đi một bính nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình đâm kim vào đúng cái chân mà mình mới vừa đi mũi trượt. Móc một mũi đơn, chân bên cạnh mũi đơn thứ hai, mình kéo sợi len màu nâu qua để chuẩn bị đổi màu. Kéo hết sợi màu trắng. Tiếp theo Ni đã móc xong 12 mũi đơn và tiếp theo mình có 3 mũi nửa kép. 1 2 3 mũi nửa kép và tiếp theo là một mũi đơn, kéo theo sợi len màu trắng để chuẩn bị đổi màu. Kéo hết sợi màu nâu, 2 mũi đơn len trắng. 1 2 và tiếp theo các bạn cứ làm theo công thức nha. Ni đã móc xong hàng số 9. Bây giờ mình đi hàng số 10. Để bắt đầu hàng số 10 cũng lên một bính nhỏ xíu. Mũi đầu tiên đâm kim vào đúng cái chân mà mình mới vừa đi mũi trượt. Móc một mũi đơn, kéo theo sợi len màu nâu để chuẩn bị đổi màu. Một mũi đơn và mình chuyển qua len màu nâu. Kéo hết sợi chỉ màu trắng. Tiếp tục mình có 9 mũi đơn, len màu nâu. 2 3 4 5 6 7 8 9
lên màu nâu. Và bây giờ mình có 4 mũi đơn, mình chỉ móc cạnh ngoài thôi. Một cái chân móc này thì nó có 2 cạnh, cạnh trước nè, cạnh trước và cạnh sau. Đối với 4 mũi tiếp theo này thì mình chỉ móc 4 cạnh trước, 4 cạnh trước thôi nha. Một nè, hai, ba, bốn. Mình đã móc xong 4 cạnh trước, chỉ đi cạnh trước, mình vẫn còn 4 cạnh sau nằm ở đây. Một nè, hai, ba, bốn. Cái 4 cạnh sau này lát nữa mình sẽ sử dụng cho hàng số 12. Bây giờ tiếp tục mình đi hàng số 10. Tiếp theo mình có 3 mũi nửa kép. 1, 2, 3 mũi nửa kép và 1 mũi đơn. Mình kéo sợi len màu trắng qua để chuẩn bị đổi màu. Kéo hết sợi len màu nâu. 1, 2 mũi đơn len trắng. Kéo hết sợi màu trắng. Mình có 1 mũi đơn nè và 3 mũi nửa kép. 1, 2, 3. Tiếp theo mình cũng móc 4 cạnh đơn, chỉ móc cạnh trước thôi. Một, 2, 3, 4. Khi mình móc 4 cạnh trước thì vẫn còn 4 cạnh sau đây. Một, 2, 3, 4. 4 cạnh sau này mình cũng sẽ sử dụng cho hàng số 12. Tiếp theo là mình có 9 mũi đơn len màu nâu. 1, 2, 3, 7. Kéo sợi len màu trắng qua để chuẩn bị đổi màu. 8, 9. Mình có 1 mũi đơn len màu trắng. Để kết thúc hàng số 10 cũng đi 1 mũi chườm nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng số 10. Hàng số 11.
hàng số 11 là mình đổi qua len màu nâu. Để đổi qua len màu nâu thì Ni gỡ cái mũi chược kết hàng này ra và Ni đi lại mũi kết hàng bằng len màu nâu. Kéo hết sợi màu trắng này. Ni đi lại mũi chược kết hàng của hàng số 10 bằng len màu nâu. Bây giờ mình đi hàng số 11. Để bắt đầu hàng số 11 cũng đi một mũi bính nhỏ xíu. Mũi đầu tiên cũng đâm kim vào đúng cái chân mà mình mới vừa đi mũi chược. Móc một mũi đơn. Mũi đơn thứ hai, thứ ba, 4, 14. Đây đã đi xong 14 mũi đơn. Tiếp theo mình có một mũi giảm 3 là móc 3 mũi đơn thành một. 3 chân này mình móc thành một. 1 nè, 2, 3. 3 cái chân này mình giảm còn 1. Tiếp theo có một mũi đơn. Kéo sợi len màu trắng qua để chuẩn bị đổi màu. Mình có 2 mũi đơn len màu trắng. Ba có một mũi đơn, 3, một mũi M, 1, 2, 3. Để kết thúc hàng, mình cũng đi một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên. Hàng số 12. Để bắt đầu hàng số 12 cũng đi một bính nhỏ xíu. Mũi đầu tiên cũng đâm kim vào đúng cái chân mà mình mới vừa đi mũi chược. Móc một mũi đơn chân bên cạnh, mũi đơn thứ hai, 3, 4, 10. Ni đã móc xong 10 mũi đơn. Bây giờ là mình sẽ sử dụng cái cạnh trong. Vừa nãy ở hàng số 10, nãy hàng số 10 đây mình chỉ mới đi cạnh ngoài thôi, mình vẫn còn cạnh trong đây nè. Mình vẫn còn 4 cạnh trong. Một, 2, 3, 4. Mình sẽ sử dụng 4 cạnh trong này ở hàng số ở 4 mũi tiếp theo. Bốn mũi tiếp theo này mình đi 4 mũi đơn ở trên này kèm theo cạnh trong của hàng số 10. Một, 2,
Tiếp theo mình có 4 mũi đơn. 1 2 3 và 2 mũi đơn len màu trắng. Một, hai, một, hai mũi đơn, và mình cũng có 4 mũi đơn tiếp theo kèm theo và 4 cạnh trong của hàng số 10. Hàng số 10 đây. Đây mình có 4 cạnh trong. 1 2 3 4. 4 cạnh trong này thì mình cũng sử dụng cùng với lại 4 mũi tiếp theo. Một, hai, ba, bốn. Tiếp theo là mình có 10 mũi đơn. 10. Để kết thúc hàng số 12 mình cũng đi một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng số 12. Hàng số 13. Để bắt đầu hàng số 13 cũng đi một mũi bính nhỏ xíu. Mũi đầu tiên của hàng số 13 đâm kim vào đúng cái chân mà mình mới vừa đi mũi trượt, móc một mũi đơn và chân bên cạnh. Mũi đơn thứ hai, 3, 7. Ni đã móc xong 7 mũi đơn. Đầu tiên mình có một đơn, một tăng. Cái cụm một đơn này, một đơn một tăng này được lặp lại 4 lần. Đây đã có một lần rồi. Bây giờ mình móc lần thứ hai, một đơn, một tăng. Lần thứ ba, một đơn, một tăng. Lần thứ tư, một đơn, một tăng, đơn, một tăng. Lần thứ 5. Xong lần thứ 5, Ni đã móc xong cụm một đơn một tăng lặp lại 5 lần. Và bây giờ mình tiếp tục, mình có một cụm một tăng một đơn lặp lại 5 lần. Đầu tiên là có một tăng này, một đơn này, và cái cụm một tăng một đơn này cũng lặp lại 5 lần. Ni đã có một lần rồi và bây giờ Ni móc lần thứ hai, một tăng, một đơn,
lần thứ 3, một tăng, một đơn. Các bạn cứ móc vậy cho đủ 5 lần nha. Và cuối cùng mình có 7 mũi đơn. Hàng số 14, 15, 16, 17, mỗi hàng có 44 mũi đơn. Để bắt đầu hàng số 14, đi lên một bính nhỏ xíu, và mũi đầu tiên cũng đâm kim vào đúng cái chân mà mình mới vừa đi mũi chưa, và móc tất cả các chân còn lại đều là mũi đơn. Các bạn cứ lặp lại cho đến hàng số 17 nha. Ni đã móc xong hàng số 17, hàng số 18. Đầu tiên mình cũng lên một bính nhỏ xíu, mũi đầu tiên đi một mũi đơn ở ngay cái chân móc mà mình mới vừa đi mũi chừa, một này. Mình có 7 mũi đơn, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ni đã móc xong 7 mũi đơn ở hàng số 18. Tiếp theo mình có một cụm một đơn một giảm lặp lại 5 lần. Một mũi đơn nè, một mũi giảm. Cụm một đơn một giảm này được lặp lại 5 lần. Ni đã có một lần rồi, và bây giờ Ni lặp lại lần thứ 2. Một đơn, một giảm. Lần thứ 5, một đơn, một giảm. Ni đã móc xong cụm một đơn một giảm lặp lại 5 lần, và bây giờ mình tiếp tục có một cụm một giảm một đơn cũng lặp lại 5 lần. Đầu tiên mình có một giảm, và tiếp theo là một đơn. Cái cụm một giảm một đơn này cũng lặp lại 5 lần. Ni đã có một lần rồi, và bây giờ Ni lặp lại lần thứ 2. Một giảm, một đơn lần, một giảm, một đơn 5 lần. Và tiếp theo có 7 mũi đơn, 1, 7. Kết thúc hàng số 18 cũng đi một mũi chừa vào mũi đầu tiên của hàng số 18. Hàng số 19. Ni đã móc xong 10 mũi đơn. Tiếp theo mình có một mũi giảm. Mình có một 10 đơn và một giảm này được lặp lại 2 lần. Ni đã có một lần rồi, và Ni tiếp tục móc lần thứ 2. 1. Ni đã móc xong hàng số 19. Mình có mắc chốt 80. Cái con mắt này mình gắn giữa hàng 9 và hàng 10, ngay cái bàn canh nó nằm ở trong cái hốc này nè. Mình để giữa hàng 9 và hàng 10, để trong cái hốc này nha. Mình canh nó nằm ở trong cái đây nè.
canh cho mắt nó sát cái nó gần gần ngay cái chỗ gờ lên này. Để cái đầu có thể quay được thì mình sử dụng hai cái hạt nút. Cái hạt nút này đối với len 2mm thì nên sử dụng hạt nút 1,5 cm nha, và một đoạn dây kẽm dài khoảng 15 cho tới 20 cm. Mình gắn nó ở giữa, mình gắn cái hạt nút này nè, nó nằm ở giữa hàng số 12 và 13, ngay cái đường kết hàng này nha. Tiếp theo là mình móc hàng số 20. Mũi đầu tiên cũng đâm kim vào đúng cái chân mà mình mới vừa đi mũi trượt, móc một mũi đơn, chân bên cạnh mũi đơn thứ hai. Mình đã có 2 mũi đơn và tiếp theo là một mũi giảm. Hàng số 20 này mình có một cụm 2 đơn và một giảm được lặp lại 8 lần. Ni đã có một lần rồi và bây giờ Ni tiếp tục lặp lại lần thứ hai. Một đơn đi, một giảm, một đơn một giảm này lặp lại 8 lần. Hàng số 22 mình có 8 mũi giảm. Một mũi giảm nè, 2, 3. Kết thúc hàng số 22, Ni không đi mũi trượt kết hàng nha, để Ni sử dụng kim. Đây là mũi đầu tiên của hàng số 22. Đây là mũi đầu tiên của hàng số 22. Đây là cạnh trong mũi cuối cùng hàng số 22. Và mình để ở đây, lát nữa mình đóng cái vòng tròn này lại.
ở ngay cái đường số hàng số 1 này, hàng số 1 này, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mình móc ngay chỗ giữa hàng số 6 và số 7 nha. Mình móc trên cái đường này nha. Giữa hàng số 6 và số 7. Mình bắt đầu là từ đây và mình móc vòng lên đây, mình kết thúc ở đây. Đầu tiên mình lên một bính nè. Mũi đầu tiên là mình móc ngay cái chân mà mình mới vừa lấy sợi len xong. Mình móc đúng cái chân mà mình mới vừa lấy sợi len xong. Mũi thứ nhất nè. Mũi thứ hai. Mũi thứ ba. Mũi thứ 4. Mũi thứ 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. Là mình có 12 mũi đơn. Để bắt đầu hàng số 2 đi lên 2 bính nhỏ xíu và mình quay đầu lại. Hàng số 2 mũi đầu tiên là mình có một mũi tăng nửa kép. Mũi đầu tiên là đâm kim vào đúng cái chân mà mình mới vừa lên bính, móc một mũi tăng nửa kép. Chân tiếp theo một mũi nửa kép. Và tiếp theo mình có 8 mũi đơn. 1
Ở đây là Ni có 8 mũi đơn, và tiếp theo là một mũi nửa kép, và mũi cuối cùng là một mũi tăng nửa kép. Hàng số 3. Hàng số 3, để bắt đầu hàng số 3 mình đi 2 bính nhỏ xíu, và mình cũng quay đầu lại. Mũi đầu tiên của hàng số 3 cũng là một mũi tăng nửa kép, đâm kim vào đúng cái chân mà mình mới vừa lên bính, đi một mũi tăng nửa kép. Chân bên cạnh một mũi nửa kép, và tiếp theo sau đó là các mũi đơn. Ở đây Ni có 10 mũi đơn. Một, hai, ba, hàng số 4. Để bắt đầu hàng số 4 đi lên một bính nhỏ xíu, và mình cũng quay đầu lại. Hàng số 4 là mình đi tất cả các mũi đều là mũi đơn. Mũi đầu tiên cũng đâm kim vào đúng cái chân mà mình mới vừa đi mình mới vừa lên bính, móc một mũi đơn, và các chân còn lại đều là mũi đơn. Hàng số 5 mình cũng đi lên một bính nhỏ xíu, và cũng quay đầu lại, đâm kim vào đúng cái chân mà mình mới vừa lên bính, đi một mũi đơn. Mình giấu cái sợi len ngắn này đi, mình giấu nó vào trong. Mình móc từ đây tới đây là mũi đơn ngược, từ đây tới đây là mũi trượt, từ đây tới đây là mũi đơn ngược. Lên một bính nè, và mình móc mũi đơn ngược ngay cái chân mà mình mới vừa lên bính xong. Một mũi nè, hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy. Mình móc tới đây là mình dừng nha. Mình móc từ đây tới đây mũi đơn ngược, rồi từ đây tới đây là mình móc mũi trượt. Mình lật mặt này để mình móc mũi trượt, một mũi trượt này,
9 mũi chưa, mình móc 9 mũi chưa, 9 mũi chưa. Và từ đây tới đây mình móc mũi đơn ngược, mình lên một bính, mình lật mặt lại và mình tiếp tục mình móc mũi đơn ngược. 1 2 7. Cái phía trước đây này mình khâu cái phía trước, cái chỗ này này mình canh sao cho nó hình chữ V rồi nó xì ra hình chữ V nha. Mình khâu cho nó hình chữ V như vậy. Thì khi mà khâu hình chữ V mình khâu cho nó hình chữ V nha. Và khi mà khâu hình chữ V rồi thì chỗ này sẽ bị dư chỉ. Cái chỉ chỗ này thì mình giấu đi. Khi mà mình khâu cái chỗ này chữ V này, chỗ này mình khâu thành chữ V và cái chỗ này nó sẽ bị chăn ra như vậy, sẽ bị dư ra như vậy thì kệ nó, mình để cho nó dư ra như vậy. Các bạn may sao cái chỗ này thành hình chữ V là được nha, thành hình chữ V nha. Cái chỗ này nó dư dư nè thì kệ nó, để cho nó vậy luôn.
mũi bính, mũi đơn đầu tiên, mũi đơn thứ hai. Mình đã có 2 mũi đơn. Từ cái mũi đơn thứ hai này mình móc lên 1 2 mình móc lên 2 bính và mình đi một mũi đơn vào chân bính thứ nhất. 1 bính này, 2 bính này, mình đi mũi đơn vào cái chân bính thứ nhất. Tiếp theo là có một mũi đơn trong vòng tròn, 2 mũi lửa kép, 1 2 2 mũi kép đơn, 1 2. Mình kéo cái sợi dây ngắn này để khép kín vòng tròn. Ở đây mình đi một mũi bính nha. Găng tay giữa hàng 15, 16, cách nhau 6 chân. Tay số 2. Lên 3 bính, 1 2 3. Mình lên 3 bính và mũi đầu tiên là một mũi kép đơn. Tiếp theo là 2 mũi lửa kép, 1 2 mũi lửa kép. Từ cái mũi lửa kép này mình lên 2 bính, đi mũi đơn vào mũi bính thứ nhất. Mũi bính thứ nhất đây, mũi bính thứ hai đây, đi mũi đơn vào mũi bính thứ nhất. Tiếp theo mình có 2 mũi đơn, 1 2, kéo sợi dây ngắn nè để khép kín vòng tròn. Mình đi một bính để kết thúc hàng. Đặt giữa hàng 15 và 16 cách nhau 6 chân. Để lại sợi dây cuối của hàng số 22 nha. Sợi dây cuối cùng hàng số 22 mình đừng có cắt nha.
giây cuối của hàng số 22 nha. Cho lại một bạn cỡ 10-15 cm. Mình siết hơi chặt tay cái chị màu đen nha. Mình chưa lại sợi dây cuối cùng của hàng số 22. Mũi 10 mi.
lấy cạnh ngoài, lấy cạnh trước, bỏ một chân lấy cạnh trước, bỏ một chân lấy cạnh trước, bỏ một chân lấy cạnh trước. Sau đó mình giấu cái len này đi. Hàng thứ nhất, đầu tiên mình có 4 mũi bính. Một, hai, ba, bốn. Mũi đầu tiên của hàng thứ nhất đâm kim vào chân bính thứ hai. Chân bính thứ nhất mình bỏ qua, mình đâm kim vào chân bính thứ hai, móc một mũi đơn, chân bên cạnh cũng một mũi đơn. Mình đã có 2 mũi đơn và chân tiếp theo có một mũi tăng 3 là móc 3 mũi đơn cùng một chân, một đơn nè, mũi đơn thứ hai cùng chân mũi đơn trước và mũi đơn thứ ba cũng cùng chân với 2 mũi đơn trên. Mình có một mũi tăng 3. Sau đó mình móc các cạnh đối diện. Các cạnh đối diện ở đây nè, một mũi đơn và một mũi tăng. Để kết thúc hàng thứ nhất, đi một mũi trượt vào mũi đầu tiên của hàng thứ nhất. Đi một mũi trượt nhỏ xíu. Nên sử dụng cái sợi len màu trắng này để đánh dấu mũi đầu tiên của hàng nha. Để bắt đầu hàng thứ hai, đi một mũi bính nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái chân mà mình mới vừa đi mũi trượt. Nên dùng sợi len màu trắng để đánh dấu mũi đầu tiên của hàng nha. Đâm kim vào đúng cái chân mình mới vừa đi mũi trượt, móc một mũi đơn và các chân kế tiếp theo mình cũng đều móc mũi đơn. Cách để kết thúc hàng, đi cũng đi một mũi trượt vào mũi đầu tiên của hàng thứ hai, một mũi trượt nhỏ xíu. Hàng thứ ba, để bắt đầu hàng thứ ba cũng lên một bính nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái chân mà mình mới vừa đi mũi trượt,
móc một mũi đơn. Các bạn sẽ làm theo công thức đi để trên màn hình nha. Và Ni không đi mũi chưa kết hàng ở hàng số 12 nha. Cái chỗ hàng số 4 nè, hàng thứ nhất nè, 2, 3, 4. Cái hàng số 4 là cái hàng có 4 mũi tăng á, mình để phía sau nha. Cái hàng mà số 4 có 4 mũi tăng á, mình để phía sau. Đây là mũi đầu tiên. Đây là mũi đầu tiên của hàng số 12. Đây là cạnh trong, mũi cuối cùng của hàng số 12. Và mình giấu cái sợi len này đi. Hàng thứ nhất nè, 2, 3, 4, 5. Ni đã móc xong hàng số 13. Và hàng số 14. Hàng số 14 Ni đã móc xong 14 mũi đơn. Và tiếp theo mình có 2 mũi đơn len màu trắng. Kéo hết sợi dây len màu xám, màu nâu. 1, 2 mũi len màu trắng. Và tiếp tục là 14 mũi đơn len màu nâu. Kết thúc hàng cũng đi một mũi trượt vào mũi đầu tiên của hàng số 14. Một mũi trượt nhỏ xíu. Hàng số 15 mình có 13 đơn màu nâu và 4 mũi đơn màu trắng. 1, 2, 13 mũi đơn màu nâu và 4 mũi đơn màu trắng.
theo mình cũng có 13 mũi đơn màu nâu. Các hàng cũng đi một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng số 15. Hàng số 16 là bắt đầu mình bỏ hai cái chân trước này vào. Đây là mặt trước nè, đây là mặt sau nha. Bắt đầu hàng số 16 cũng đi một bính nhỏ xíu. Mũi đầu tiên cũng đâm kim vào đúng cái chân mà mình mới vừa đi mũi trượt. Bước một mũi đơn và chân bên cạnh mũi đơn thứ hai, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mũi đơn và bắt đầu mình gắn cái chân vào. Mình sẽ móc 4 mũi đơn ở đây. Mình móc 4 mũi đơn ở đây nha. Một, 2, 3, 4, tiếp theo mình có 6 mũi đơn len màu trắng. Kéo hết sợi dây màu nâu. Một, 2, 3, 4. Kéo theo sợi dây màu nâu qua để chuẩn bị đổi màu. 5, 6, và tiếp theo mình bỏ cái chân số 2 này vào. Mình sẽ móc 4 mũi đơn ở đây. 4 mũi đơn ở đây nha. Mình sẽ móc 4 mũi đơn ở đây. Một, 2,
4. Tiếp theo mình có 8 mũi đơn. 1 2 3 8. Kết thúc hàng số 16 cũng đi một mũi chữ nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng số 16. Hàng số 17. Để bắt đầu hàng số 17 cũng lên một bình nhỏ xíu. Mũi đầu tiên cũng đâm kim vào đúng cái chân và mình mới vừa đi mũi trừ, móc một mũi đơn, chân bên cạnh, mũi đơn thứ hai, 3 4 5 6 7 8. Và các mũi còn lại ở cái chân số 1 này mình móc một cụm, một đơn, một tăng lặp lại 3 lần. Một đơn này, một tăng này. Ni đã có một lần rồi, bây giờ Ni tiếp tục lặp lại lần thứ hai. Một đơn này, một tăng này, và lặp lại lần thứ ba. Một đơn này. Cái mũi tăng này thì mình mình tản mũi ra nha, cho nó kín ở chỗ đây, nó không bị hở. Cái mũi tăng ở đây thì mình móc vào hai chân cho nó giãn, tản mũi ra để nó không bị hở chỗ này. Ni đã móc một cụm, một đơn, một tăng lặp lại 3 lần ở đây. Và tiếp theo mình có tiếp theo là mình có 2 mũi tăng lên màu trắng. Một mũi tăng này, hai mũi tăng, hai mũi tăng, hai mũi đơn, một đơn, hai đơn, và tiếp theo cũng 2 mũi tăng, một tăng. Mình kéo cái sợi len màu nâu qua để chuẩn bị đổi màu. 2 mũi tăng. Ni đã móc xong 2 tăng, 2 đơn và 2 tăng len màu trắng. Và tiếp tục mình chuyển qua len màu nâu. Các mũi còn lại ở cái chân số 2 này, cụm một tăng, một đơn lặp lại 3 lần ở các mũi còn lại ở cái chân số 2 này. Một tăng này, một đơn này, một tăng này, một đơn này, và lần cuối cùng
cái mũi tăng này mình cũng tản mũi ra nha, mình móc 2 mũi cách xa nhau ra để cái chỗ này nó không bị hở, và một đơn. Tiếp theo mình có 8 mũi đơn. 1 8. Kết thúc hàng số 17 cũng đi một mũi trượt nhỏ xíu vào cái chân đầu tiên của hàng số 17. Và các hàng tiếp theo thì ở các hàng tiếp theo thì mình móc theo các mũi ở đây nha, ở ngoài cùng nha. Và các bạn cứ làm theo công thức Ly để trên màn hình, móc theo các mũi ở ngoài. Đây không đi mũi chưa kết hàng ở hàng số 27 đây nha. Mũi đầu tiên của hàng số 27. Cạnh trong mũi cuối cùng của hàng số 27. Đây là mũi cuối cùng này. Đây là mũi đầu tiên nè. Đây là đường kết hàng nha. Đây là mũi cuối cùng này. Mình móc theo cái đường này nha. Cái mũi cuối cùng đây, mình móc theo cái đường này. Một, hai, ba. Mũi đầu tiên là nằm ở hàng số 3. Mình chạy theo cái đường này nha. Mũi thứ hai, hàng số 4. Mũi thứ ba, hàng số 5. Mũi thứ tư, hàng số 6. Mũi thứ 5, hàng số 7. Mũi thứ 6, hàng số 8. Mũi thứ 7, hàng số 9. Mũi thứ 8, hàng số 10 vào một chân.
Mũi thứ 9 hàng số 11 và một chân. Mũi thứ 10 hàng số 12 và một chân. Mũi thứ 11 cũng hàng số 12 luôn. Mũi thứ 12 hàng số 12. Mũi thứ 13 hàng số 12. 4 cái mũi này là hàng số 12 nha. 4 mũi này là hàng số 12. Mũi thứ 14 hàng số 11. Ra một chân này, hàng số 11. Mũi thứ 15 hàng số 10. Mũi thứ 16 hàng số 9. Cái chỗ này mình móc theo cái đường, theo cái đường này nha, thẳng hàng này. Mũi thứ 17 hàng số 8. Mũi thứ 18 hàng số 7 và một chân. Mũi thứ 19 hàng số 6 và một chân. Mũi thứ 20 hàng số 5 và một chân. Mũi thứ 21 hàng số 4 và một chân. Các bạn cẩn thận kim nó đâm này nha. Từ cái chỗ to nhất của phần đùi nè, cái phần to nhất của phần đùi là ở đây nè, là cách nhau là 8 mũi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Chỗ to nhất là 8 mũi nha. Mũi đầu tiên là ở hàng số 3. Đi bỏ bớt cái kim ra để khỏi đâm nha. Bạn cẩn thận cái kim nó đâm này nha. Mình làm quen rồi thì mình không cần đâm nhiều kim vậy đâu. Đầu tiên là lên một bính nè. Mũi đầu tiên là mình đâm kim vào đúng cái chỗ mà mình vừa lấy cái sợi len lên á, ở hàng số 3 này, ngay cái chỗ mình mới vừa lấy sợi len xong. Mũi thứ nhất mình được một mũi rồi nè. Mũi đầu tiên là ở hàng số 3. Mũi thứ hai là ở hàng số 4. Mình móc theo cái đường này nha. Đây là mũi cuối cùng nè. Mình móc theo cái đường này nha, ngay chỗ cái mũi cuối cùng á. Mũi cuối cùng này. Mũi thứ hai ở hàng số 4. Mũi thứ ba ở hàng số 5. Mũi thứ tư ở hàng số 6. Mũi thứ 5 ở hàng số 7. Mũi thứ 6 ở hàng số 8. Mũi thứ 9 ở hàng số, mũi thứ 7 ở hàng số 9. Tới đây mình dừng lại nha. Mình đã được 7 mũi rồi nè, và dừng lại ở hàng số 9. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9. Mình đã được 7 mũi và dừng lại ở hàng số 9. Bây giờ qua hàng số 8, mũi số 8. Bây giờ bắt đầu mũi số 8 là hàng số 10. Hàng số 10 mình đi vào một chân. Mũi thứ 8 ở hàng số 10. Mình vào một chân. Mũi thứ 9 ở hàng số 11 cũng vào một chân. Mũi thứ 10 ở hàng số 12 vào một chân. Mũi thứ 11 của hàng số 12. Hàng số 12. Mũi thứ 11 cũng ở hàng số 12 luôn. Mũi thứ 12 ở hàng số 12 luôn. Mũi thứ 13 cũng ở hàng số 12. Mũi thứ 14 là hàng số 11. Mình ra một chân. Hàng số 11 nè. Mình ra một chân. Mũi thứ 15 ở hàng số 10. Mình móc 15, 16, 17. Mình móc theo cái đường này nha. Mũi thứ 15 hàng số 10. Mũi thứ 16 hàng số 9. Mũi thứ 17 hàng số 8. Mũi thứ 18 hàng số 7. Mình vào một chân. Vào một chân. Mũi thứ 19 hàng số 6 vào một chân. Mũi thứ 20 hàng số 5 vào một chân. Mũi thứ 21 hàng số 4 vào một chân.
Cái phần to nhất nè là 8 mũi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hàng số 2. Để bắt đầu hàng số 2 lên một đính nhỏ xíu. Sau đó mình quay đầu lại. Mũi đầu tiên của hàng số 2 đâm kim vào đúng cái chân mà mình mới vừa lên đính. Móc một mũi đơn, chân bên cạnh, mũi đơn thứ hai, ba, 4, 5, 6, 7. Và tiếp theo là mình có 7 mũi tăng mũi nửa kép. Móc 2 mũi nửa kép của một chân để tạo thành một mũi tăng. Đây đã có một mũi tăng, mũi nửa kép. Mũi tăng thứ hai, mũi tăng thứ ba, mũi tăng thứ tư, mũi tăng thứ năm, mũi tăng thứ sáu, mũi tăng thứ bảy. Đây đã móc xong 7 mũi tăng mũi nửa kép. Tiếp theo mình có 7 mũi đơn. 1, 2, 7. Hàng số 3. Để bắt đầu hàng số 3 cũng đi lên một đính nhỏ xíu và mình cũng quay đầu lại. Mũi đầu tiên của hàng số 3 đâm kim vào đúng cái chân mà mình mới vừa lên đính. Móc một mũi đơn, chân bên cạnh, mũi đơn thứ hai, ba, 4, 5. Sau đó mình có 13 mũi nửa kép và mình có 13 mũi nửa kép tiếp theo. Các bạn cứ làm theo công thức đi để trên màn hình nha. Tiếp theo là mình đi các mũi trượt xung quanh cái miệng này nha. Mình đi mũi trượt. Mình đi qua đây luôn nha, tới chỗ đây nè. Mình đi qua đây luôn.
ơi ơi. Ừ. Đây là Ni lỡ tay Ni cắt sợi dây ngắn rồi. Bây giờ mình khâu cái miệng này lại, cái chỗ này mình kéo lại cho nó tròn tròn lại. Mình kéo lại cho chỗ này nó tròn này, nó bo tròn này. Mình khâu chỗ này nó tròn tròn nha, đừng để nó nhọn nha. Bên này mình cũng làm tương tự. 1, 2, 3. Ở bên này cái hàng đầu tiên là mình, đây là mũi thứ nhất này. Đây là mũi thứ nhất nha. Đây là đường kết hàng này. Đây là mũi cuối cùng này. Đây là đường kết hàng nha. Đây là mũi thứ nhất này. Cái hàng đầu tiên này mình đi ngay cái đường kết hàng, ngay đây nha. Cái đường kết hàng này. 1, 2, 3. Mũi đầu tiên là hàng số 3. Mũi thứ hai là hàng số 4. Đi theo cái đường, ngay cái đường này nha, đường kết hàng này. Cái này là mũi đầu tiên này. Mình đi ngay cái đường này này. Đây là đường kết hàng này. Mũi thứ hai hàng số 4. Mũi thứ ba hàng số 5. Mũi thứ tư hàng số 6. Mũi thứ 5 hàng số 7. Mũi thứ 6 hàng số 8. Mũi thứ 7 hàng số 9. 2, 4, 6, 7. 7 cái mũi này là mình đi theo làm thẳng hàng nha, thẳng theo cái hạt đường này nè. Mũi số 8 hàng số 10. Vô một chân. Mũi số 9 hàng số 11. Vô một chân. Mũi thứ 10 hàng số 12. Vô một chân. Mũi thứ 11 hàng số 12. Mũi thứ 12 hàng số 12. Mũi thứ 13 hàng số 12. Mũi thứ 14 hàng số 11. Ra một chân này. Mũi thứ 15 hàng số 10. Và đi theo cái đường này nha. Mình móc theo cái đường này. Mũi thứ 16 hàng số 9. Cái chỗ to nhất của cái đuôi này là 8 mũi này. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mình móc theo cái đường này nè. Mũi thứ 17 hàng số 8. Mũi thứ 18 hàng số 7 và một chân. Mũi thứ 19 hàng số 6. Và một chân. Mũi thứ 20 hàng số 5 và một chân. Mũi thứ 21 hàng số 4.
và một chân. Cái chỗ to nhất nè của cái đuôi là 8 mũi nha. 1 nè, 2 nè, 3 nè, 4, 5, 6, 7, 8. Cái phần to nhất này là 8 mũi. Mũi đầu tiên là ở hàng số 3. Các bạn cẩn thận kim nó đâm nha. Mình gỡ bớt kim ra để kim nó đỡ đâm nha. Mũi đầu tiên là ở hàng số 3. Đầu tiên mình đi một bính nhỏ xíu. Mũi đầu tiên đâm kim vào đúng cái chân mà mình mới vừa móc sợi len lên á, là ở hàng số 3. Mũi thứ hai ở hàng số 4. Mũi thứ 3 hàng số 5. Mũi thứ 4 hàng số 6. Mũi thứ 5 hàng số 7. Mũi thứ 8. Mũi thứ 6 hàng số 8. Mũi thứ 9. Mũi thứ 7 hàng số 9. Bảy mũi này là mình móc thẳng hàng nha, đi theo đường này nè. Mũi thứ 8 hàng số 10 và một chân. Mũi thứ 9 hàng số 11 và một chân. Mũi thứ 10 hàng số 12 và một chân. Mũi thứ 11, 12, 13 cùng ở trên hàng số 12. Mười một nè. 12. 13. Mũi thứ 14 hàng số 11. Ra ngoài một chân.
Mũi thứ 15 hàng số 10. 15, 16, 17 thẳng hàng nha. Mình móc theo đây nè. Mũi thứ 15 hàng số 10. Mũi thứ 16 hàng số 9. Mũi thứ 17 hàng số 8. Mũi thứ 18 hàng số 7 vào một chân. Mũi thứ 19 hàng số 6 vào một chân. Mũi thứ 20 hàng số 5 vào một chân. Hàng số 21, mũi thứ 21 hàng số 4 vào một chân. Cái chỗ rộng nhất của cái đuôi là 8 chân nha. 1 này, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hàng thứ hai. Hàng thứ hai cũng lên một bính nhỏ xíu và mình quay đầu lại. Mũi đầu tiên cũng đâm kim vào đúng cái chân mà mình mới vừa lên bính, móc một mũi đơn. Các bạn cứ móc theo công thức nha. Các bạn khâu ra cái chỗ này nè, mình để nó tròn tròn nha. Mình móc xong mình không nhồi bông nha, không nhồi bông vào đây nha, và sau đó mình đi 2 mũi chược để mình khép kín cái miệng này. Cái đuôi này mình cũng không nhồi bông nha,
Để cái cổ nó quay được á, thì mình cần có một miếng, mình đẩy lên cái cổ này. Bây giờ bắt đầu mình làm hàng thứ tư. Để bắt đầu hàng thứ tư thì cũng lên một bính nhỏ xíu và mình lật mặt lại. Cái chân móc này nè thì nó có hai cạnh. Cạnh phía trước mình nhìn thấy nè, và cạnh phía sau. Đối với hàng số 4 này thì mình chỉ móc vào cạnh phía sau thôi. Mình có một cục 6 đơn và 1 giảm lặp lại 3 lần. Một nè, mình chỉ móc vào cạnh sau thôi. 2 3 4 5 6 mũi đơn và 1 mũi giảm. Sáu đơn 1 giảm này được lặp lại 3 lần. Ni đã có một lần rồi và bây giờ Ni lặp lại lần thứ hai. Các bạn cứ lặp lại thêm 2 lần nữa cho đến hết hàng nha. Để kết thúc hàng mình cũng đi một mũi trượt vào mũi đầu tiên của hàng thứ tư. Mình chừa lại một sợi len dài dài để mình khâu vào phần cơ thể nha. Khi mà mình móc cạnh sau này nè, vẫn còn những cạnh trước nè, vẫn còn cạnh trước đây, và mình sẽ sử dụng cái cạnh trước này để mình may vào phần thân. Khi mà mình may được một nửa rồi thì mình dừng lại nha. Tới đây là được một nửa rồi nè, mình dừng lại và mình bỏ cái đầu vào. Mình sử dụng cái hạt nút thứ hai này nha. Cái hạt nút này mình sẽ đặt ở dưới đây. Mình sâu vô ngay chỗ cái trung tâm vòng tròn nha.
mình siết cái hạt nút này nè với lại cái đầu này, mình siết chặt lên nha. Mình siết cái hạt nút với lại cái đầu nó thiệt chặt lên, đừng có để bị hở nha. Nè, siết thiệt chặt lên. Nhớ là siết chặt cái hạt nút này lên cái đầu nha. Và tiếp tục mình khâu cho nó hết cái vòng tròn này luôn.